Thức dậy lúc 4 giờ sáng, anh chàng Brazil phát hiện ra bí mật ngầm sau sự hỗn loạn ở chợ Việt Nam. Các bạn thân mến, thức dậy lúc 4 giờ sáng, trong khi cả thành phố còn đang say giấc, anh chàng vlogger người Brazil Mike Moraes lại quyết định làm một việc điên rồ, lao thẳng vào khu chợ được mệnh danh là hỗn loạn nhất Việt Nam. Tưởng đâu sẽ chỉ thấy cảnh ồn ào, chen chúc, xe máy bấm còi inh ỏi, nhưng không, càng đi sâu vào, anh càng thấy một trật tự ngầm kỳ lạ ẩn bên trong cái hỗn loạn ấy. Người bán, người mua, tiếng dao, tiếng xe, tiếng dao chặt cá, tất cả hòa vào nhau như một bản nhạc giao hưởng buổi bình minh mà chỉ Việt Nam mới có. Ở Brazil, nếu chợ mà đông như thế này chắc tôi chạy mất dép rồi. Mike cười lớn trong vlog, vừa né một chiếc xe chở rau, vừa ngỡ ngàng nhìn những người phụ nữ Việt Nam thoăn thoắt gọt mía, cắt cá, xếp hàng hóa như những nghệ sĩ trình diễn giữa biển người. Nhưng điều khiến anh sốc nhất không phải là cảnh chợ đông đúc, mà là một bí mật nhỏ nhưng sâu sắc mà anh phát hiện ra khi bình minh vừa ló dạng. Thứ khiến anh thay đổi hoàn toàn cách nhìn về sự hỗn loạn của Việt Nam. Vậy rốt cuộc, bí mật đó là gì? Vì sao giữa đống tiếng ồn, khói xe và mùi cá tươi, một người Brazil lại thốt lên, đây mới là nhịp sống thật sự, hỗn loạn mà đáng yêu đến lạ. Cùng mình khám phá ngay trong câu chuyện hôm nay nhé, và tin mình đi, bạn sẽ không bao giờ nhìn chợ Việt Nam theo cách cũ nữa đâu. Ngay từ đầu video, Mike đã bị choáng ngợp bởi không khí ở đây. Khu chợ như một vùng chiến thực thụ, xe máy chạy vèo vèo chở đầy rau củ, thịt cá, người ta đẩy xe kéo chất hàng hóa. Tiếng dao vang lên không ngớt, tiếng dao chặt cá xoẹt xoẹt hòa lẫn với tiếng còi xe inh ỏi. Anh mô tả đây là giờ cao điểm của chợ, thời điểm các tiểu thương nhập hàng từ các làng lân cận, bày biện sản phẩm, chuẩn bị cho một ngày buôn bán bận rộn. Nhìn thì thấy bát nháo, nhưng Mike nhanh chóng nhận ra một trật tự ngầm kỳ lạ, người bán biết chỗ của mình, người mua biết đường mà đi, mọi thứ vận hành nhịp nhàng như một bản nhạc giao hưởng buổi sớm mai. Anh cười lớn, bảo rằng ở Brazil, nếu chợ đông thế này chắc anh đã chạy mất dép, nhưng ở Việt Nam, cái hỗn loạn này lại có sức hút kỳ lạ, khiến anh không thể rời mắt. Chợ này chủ yếu phục vụ người dân địa phương, gần như không có khách du lịch, nên mang một cái vibe rất thật, không làm màu để thu hút người nước ngoài. Mike gọi khu chợ là một thành phố nhỏ trong lòng thành phố, nơi mọi người sống, làm việc, giao lưu một cách tự nhiên nhất, từ bà cô bán rau đến anh chàng đẩy xe cá, ai cũng bận rộn với công việc của mình. Càng đi sâu vào chợ, Mike càng bị cuốn vào những món hàng độc lạ. Đầu tiên, anh dừng lại ở một quầy bán cua nhỏ xíu, chỉ cỡ ngón tay. Chị Sueno giải thích rằng những con cua này không được ăn nguyên con, mà người ta mua về, nghiền thành bột cua, rồi ủ lên men để làm gia vị cho các món ăn, như một loại mắm đặc biệt dùng trong ẩm thực địa phương. Mike ngó nghiêng đống cua, tỏ ra ngạc nhiên vì cách sử dụng độc đáo này. Tiếp theo, anh ghé một quầy trái cây, nơi anh thử ngay một quả vải tươi. Anh hào hứng so sánh vải Việt Nam với jabuticaba, một loại quả Brazil giống quả nhót nhưng to hơn, bảo rằng vải ở đây ngọt lịm, giống như một phiên bản khổng lồ của jabuticaba. Anh cắn một miếng, gật gù khen ngon, khiến khán giả cũng muốn thử ngay. Ở một góc khác, chị Sueno chỉ cho anh quầy bán mía, nơi có cả mía đen để nhai trực tiếp và mía trắng để ép nước. Điều thú vị là công việc bóc vỏ, cắt mía ở đây chỉ do phụ nữ đảm nhận. Chị Sueno giải thích rằng phụ nữ làm việc này tỉ mỉ, chính xác hơn, nên đàn ông không được đụng vào. Mike quan sát những người phụ nữ thoăn thoắt gọt mía, xếp thành từng bó, và tỏ ra ấn tượng với sự khéo léo của họ. Anh còn được chị Sueno cho biết, mía đen thường được nhai để thưởng thức vị ngọt tự nhiên, còn mía trắng dùng để ép thành nước mía, món uống mà anh gọi là hương vị tuổi thơ. Một món hàng làm Mike tò mò là quả tay Phật, một loại quả vàng vàng, nhiều ngón như bàn tay, nhưng không ăn được. Chị Sueno giải thích rằng người ta mua quả này để cúng Phật, đặt trên bàn thờ như một vật phẩm tâm linh, mang ý nghĩa cầu may và bình an. Mike cầm quả lên ngó nghiêng, bảo rằng nếu tưởng tượng một chút, nó đúng là giống bàn tay thật, và anh thấy thú vị vì sự độc đáo này. Ngoài đồ địa phương, khu chợ còn bán cả táo nhập khẩu từ New Zealand, Nam Phi và Úc, khiến Mike bất ngờ vì không nghĩ một khu chợ đầu mối lại có hàng xịn như vậy. Anh quan sát rằng dù chợ đầy ắp sản phẩm địa phương, nhưng sự xuất hiện của hàng nhập khẩu cho thấy sự đa dạng trong giao thương. Tuy nhiên, anh cũng đoán giá táo này chắc không rẻ, vì chúng phải vận chuyển từ nửa vòng trái đất đến đây. Mike nhận xét rằng buổi sáng, khu chợ bẩn kinh khủng, với rác rưởi, vỏ rau, nước đọng khắp nơi vì hoạt động buôn bán tấp nập. Nhưng chị Sueno cho biết, sau khi tan chợ, khoảng 6 đến 7 giờ sáng, đội dọn vệ sinh sẽ quét sạch bong, chuẩn bị cho ngày hôm sau. Mike tỏ ra ấn tượng với quy trình này, vì dù chợ đông đúc, hỗn loạn, nhưng vẫn được giữ gìn sạch sẽ mỗi ngày.
Anh bảo rằng cái cách khu chợ vận hành, từ buôn bán đến dọn dẹp, chính là một phần của trật tự ngầm mà anh dần nhận ra. Phần hấp dẫn nhất trong video là khi MAIKE dừng lại ở các quầy ăn uống để thử những món ăn đặc trưng của khu chợ. Anh ghé một quầy bán chả chiên, gồm chả cá, chả mực và chả ốc, tất cả được chiên nóng hổi ngay tại chỗ. Chị bán hàng cho biết các món chả này không chỉ bán lẻ mà còn cung cấp cho các nhà hàng buffet ở Hà Nội, đủ thấy chất lượng cao thế nào. Giá mỗi viên chả dao động từ 1.000 đến 10.000 đồng, tùy thuộc vào người mua. MAIKE đùa rằng với mặt Tây như anh, chắc giá sẽ bị đẩy lên chút đỉnh. Anh thử chả cá trước, một loại chả làm từ cá xay, gói trong một loại lá không rõ tên. Anh nhận xét rằng lá không làm món ăn ngon hơn, nhưng chả cá thì có vị giống bánh snack tiệc tùng ở Brazil, gọi là salgadinho, ăn vui miệng và dễ ghiền. Tiếp theo, anh thử chả mực, loại chả mà anh khen hết lời vì có thể thấy rõ những miếng mực tươi bên trong, mang lại kết cấu dai dai và hương vị đậm đà. Anh bảo món này ngon hơn chả cá vì cảm nhận được độ tươi của mực. Cuối cùng, anh thử chả ốc, lần đầu tiên anh ăn món làm từ ốc, có thể là ốc bươu hoặc một loại ốc tương tự. Anh mô tả chả ốc có vị hơi đất, hơi sắt, với kết cấu dai như cao su, kèm theo hành lá và một chút tiêu để tăng hương vị. MAIKE nhận xét rằng dù vị ốc khá mạnh nhưng không khó ăn và anh biết ngay đây là ốc tươi. Chị bán hàng tiết lộ rằng mỗi ngày, quầy của chị bán được cả tấn chả, từ chả cá, chả mực đến chả ốc, đủ thấy mức độ phổ biến của các món này với người dân địa phương. Rời quầy chả chiên, MAIKE được chị Sueno dẫn đến một quầy bán món trứng trắng với lá đắng, có thể là lá lốt hoặc một loại lá địa phương tương tự. Món này ăn kèm với một loại nước chấm đặc biệt, kết hợp vị ngọt, mặn và cay, tạo nên một trải nghiệm hương vị phức tạp, đắng từ lá, mặn cay ngọt từ nước chấm và mềm mại từ trứng. MAIKE so sánh lá đắng với lá Bondo ở Nam Mỹ, một loại lá thường dùng để trị đau bụng hoặc say rượu. Anh gọi món trứng trắng này là giả kim thuật hương vị, vì dù đơn giản, nó mang lại cảm giác như có cả một dải hương vị trong miệng, từ đắng, ngọt, mặn đến cay. Anh bảo rằng nước chấm làm món ăn trở nên đặc biệt vì nó cân bằng được vị đắng của lá và làm nổi bật kết cấu mềm của trứng. MAIKE ăn một miếng, gật gù khen ngon và tỏ ra ngạc nhiên vì một món ăn bình dân lại có thể phức tạp đến vậy. Tiếp theo, MAIKE dừng lại ở một quầy bán cơm nếp, một món ăn sáng rất phổ biến ở khu chợ này. Chị Sueno giới thiệu rằng cơm nếp ở đây có nhiều loại khác nhau, cơm nếp đỏ được làm với mỡ vịt, cơm nếp nâu có sữa dừa, me và nước tương, còn cơm nếp vàng và trắng thì có thêm các thành phần khác mà chị không nêu chi tiết. Các loại cơm nếp này được ăn kèm với thịt lợn xé sợi, giống chả bông, tỏi chiên và đậu phộng. MAIKE kể rằng lúc đầu anh hơi bối rối vì cơm nếp ở đây không ngọt như các món cơm nếp anh từng ăn ở Thái Lan, mà lại mặn, với kết cấu giống món tráng miệng nhưng mang vị mặn của đồ ăn sáng. Anh thử cơm nếp đỏ trước, nhận xét rằng nó có vị béo từ mỡ vịt nhưng chưa thực sự làm anh ấn tượng. Tuy nhiên, khi anh trộn tất cả, cơm nếp, thịt lợn xé sợi, tỏi chiên, đậu phộng vào một miếng, anh bất ngờ khen ngon. Anh đặc biệt thích thịt lợn xé sợi vì dù nhìn khô, nó lại mềm và đậm vị, kết hợp hoàn hảo với độ giòn của tỏi chiên và đậu phộng. Chị Sueno giải thích rằng người dân địa phương thường chỉ mua một loại cơm nếp, nhưng cô cố ý bày ra nhiều loại để MAIKE thử cho biết. Anh quan sát quầy cơm nếp, thấy đông người mua đến mức chị bán hàng không kịp nghỉ tay, đủ thấy món này phổ biến thế nào vào buổi sáng. Sau món mặn, MAIKE được mời thử chè, một món tráng miệng đặc trưng của Việt Nam. Chè này gồm cơm nếp, sữa dừa, đá, vỏ cam lớn cắt nhỏ, đậu phộng và một vài thành phần khác. MAIKE mô tả món chè có vị ngọt nhẹ, tươi mát, với kết cấu nhầy nhụa dễ chịu và vỏ cam mang lại một chút hương vị trái cây. Anh khen món chè lành mạnh, dễ ăn và nói rằng anh thích nó hơn món cơm nếp trước đó. Anh cắn một miếng, cảm nhận được vị ngọt của sữa dừa, độ dẻo của cơm nếp và chút giòn của đậu phộng, gọi đây là món tráng miệng hoàn hảo để kết thúc một buổi sáng ở chợ. MAIKE cũng thử một loại trái cây chua, được chị Sueno giới thiệu là dùng để nấu súp. Anh mô tả nó giống măng cụt nhưng chua hơn, có vị như hút chanh nhưng nhiều thịt hơn, rất ngon và tươi. Anh đoán rằng loại quả này có thể là sấu hoặc chùm ruột, thường được dùng trong các món canh chua hoặc ăn chơi. Một khu vực khác trong chợ khiến MAIKE chú ý là khu bán hải sản, chuyên bán tôm từ Vịnh Hạ Long, gần Hà Nội. Đây là khu vực sang chảnh nhất vì tôm là mặt hàng đắt tiền, được giám sát chặt chẽ bởi các camera an ninh lắp khắp nơi. Chị Sueno tiết lộ rằng để thuê một quầy bán tôm ở đây, tiểu thương phải trả khoảng 1.000 đô la Mỹ mỗi tháng, chỉ cho không gian thôi, chưa tính điện nước hay các chi phí khác. MAIKE quan sát thấy các xe tải chở tôm đến từ 4 giờ sáng,
và đến khoảng 6 giờ sáng, hầu như tôm đã bán hết, cho thấy nhịp độ giao thương ở đây nhanh đến mức nào. Ngoài tôm, khu vực này còn bán cua, giò và các loại hải sản khác, với các tiểu thương bận rộn tính tiền, kiểm hàng và ghi chép sổ sách. MAIKE còn thấy một người bán đang đếm tiền, kiểm tra số liệu cẩn thận và anh đoán rằng camera được lắp để đảm bảo không ai qua mặt trong các giao dịch giá trị cao này. Anh tỏ ra ấn tượng với sự chuyên nghiệp của khu vực này, dù nó vẫn nằm trong cái không khí hỗn loạn chung của khu chợ. Ngoài đồ ăn và hàng hóa, MAIKE còn khám phá những nét văn hóa độc đáo. Ngoài quả tay Phật đã nhắc đến, anh dừng lại ở một góc chợ, nơi có một bàn thờ tạm với các lễ vật như nước, cơm nếp, gà luộc và bánh kẹo. Chị Sueno giải thích rằng bàn thờ này được dựng lên để cảm tạ vì một gia đình vừa mua được mảnh đất ở khu vực này và chuẩn bị khởi công xây nhà. Hôm đó, một chiếc xe xúc đất đã có mặt, sẵn sàng bắt đầu công việc. MAIKE quan sát bàn thờ, nhận xét rằng nó thể hiện lòng biết ơn và sự khởi đầu may mắn, một phong tục rất đặc trưng của người Việt. Anh bảo rằng dù khu chợ ồn ào, tấp nập, nhưng những khoảnh khắc như thế này lại mang một cảm giác bình yên, sâu sắc. Một phần gây chú ý trong video là khi chị Sueno tiết lộ rằng khu chợ có bán thịt chó, một nét văn hóa ẩm thực ở Việt Nam, đặc biệt phổ biến với thế hệ lớn tuổi. MAIKE đi ngang qua những chuồng chó lớn, ban đầu tưởng là thú cưng của các tiểu thương, nhưng chị Sueno giải thích rằng chúng được nuôi để bán làm thực phẩm. Anh kể lại trải nghiệm ở Hàn Quốc, nơi thịt chó cũng từng phổ biến nhưng giờ giới trẻ ít ăn hơn. Chị Sueno nói rằng cô và gia đình không ăn thịt chó, nhưng hàng xóm của cô thì có, và đây là một phần văn hóa khó kiểm soát. MAIKE không phán xét, chỉ nhận xét rằng thế hệ trẻ Việt Nam có lẽ cũng dần ít tiêu thụ thịt chó hơn, giống như ở Hàn Quốc. Anh nhắc đến cuốn sách của mình, Viaja, EU Preciso, du lịch, tôi cần, kể về những trải nghiệm ăn uống kỳ lạ ở 54 quốc gia, bao gồm cả chuyện thịt chó. Anh bảo rằng cuốn sách này ghi lại những câu chuyện thú vị từ các chuyến đi của anh và khuyên khán giả mua đọc nếu muốn biết thêm về các nền văn hóa khác nhau. Anh còn nói rằng sách có bán trên Amazon, cả bản in và bản điện tử, và có thể tìm thấy ở một số nhà sách lớn. Gần cuối video, MAIKE ghé một quầy của một bà cụ bán bánh cơm nếp, được làm trong các khuôn nhỏ, thêm hạt để tạo độ giòn, và đôi khi có thêm hương vị đặc biệt theo mùa. Anh quan sát bà cụ làm bánh, mô tả cách bà tỉ mỉ đặt cơm nếp vào khuôn, thêm hạt, rồi gói lại cẩn thận. Chị Sueno cho biết những chiếc bánh này rất được ưa chuộng, đặc biệt vào một số thời điểm trong năm, và người dân địa phương thường mua về ăn sáng hoặc làm quà. MAIKE tỏ ra thích thú với sự khéo léo của bà cụ, bảo rằng những món ăn như thế này chính là linh hồn của khu chợ. Kết thúc hành trình, MAIKE mô tả khu chợ như một thành phố trong lòng thành phố, rộng lớn đến mức dễ lạc nếu không có hướng dẫn viên như chị Sueno. Anh khuyên khán giả rằng nếu muốn hiểu văn hóa Việt Nam, nhất định phải ghé một khu chợ địa phương, vì đây là nơi phản ánh đời sống thật nhất, từ cách người ta buôn bán, ăn uống, đến cách họ thể hiện tín ngưỡng và lòng biết ơn. Anh gọi cái hỗn loạn của khu chợ là đáng yêu đến lạ, vì nó chứa đựng một nhịp sống sôi động, đầy năng lượng và giàu ý nghĩa. Bí mật ngầm mà MAIKE phát hiện ra, theo cách anh mô tả, chính là cái trật tự trong hỗn loạn. Mỗi người, từ bà bán chả chiên, chị gọt mía, anh chở tôm, đến cụ làm bánh, đều có một vai trò trong bức tranh lớn của khu chợ, và tất cả hòa quyện thành một hệ sinh thái nhịp nhàng, thể hiện tinh thần cần cù, khéo léo và giàu văn hóa của người Việt. Anh cảm ơn chị Sueno vì đã dẫn dắt anh qua hành trình này, cảm ơn khán giả đã xem video và nhắc lại cuốn sách Viaja, EU Preciso như một cách để khán giả khám phá thêm những câu chuyện du lịch độc đáo. Và đó, các bạn ạ, chính là bí mật ngầm mà anh chàng Brazil MAIKE Moraes phát hiện ra giữa khu chợ tưởng như hỗn loạn nhất Việt Nam. Hóa ra, cái mà người ngoài nhìn thấy là bát nháo, ồn ào, lộn xộn, lại chính là nhịp sống, là trật tự tự nhiên của một xã hội đầy năng lượng và nhân văn. Mỗi tiếng giao chặt, mỗi lời giao, mỗi nụ cười buổi sớm đều là một phần của bản giao hưởng Việt Nam, nơi con người hòa làm một với công việc, niềm tin và cả niềm vui giản dị. MAIKE nói rằng ở Brazil, người ta thường chạy trốn khỏi đám đông. Còn ở Việt Nam, anh lại thấy mình muốn hòa vào đám đông ấy để cảm nhận hơi thở thật của cuộc sống. Hỗn loạn, nhưng là thứ hỗn loạn có linh hồn, có nhịp tim, có sự ấm áp rất Việt Nam. Và có lẽ, đó chính là điều khiến những ai từng ghé Việt Nam, dù chỉ một lần, đều mang theo trong tim một chút ồn ào dễ thương ấy mãi không quên. Nếu bạn cũng từng đi chợ sớm, nghe tiếng dao, ngửi mùi cá, thấy nụ cười người bán, hãy nhớ, bạn đang chứng kiến một phần rất đẹp của Việt Nam.